Đàm Tùng Vận nói về sự trưởng thành của nữ chính, cuộc sống của tôi đang đến. Nam chính Yu Yaowen rất ngạc nhiên. Ai nói phim truyền hình chỉ có thể nói về tình yêu ngọt ngào và những rắc rối gia đình. Lần này, cuộc sống của tôi của CCTV không đi theo lộ trình thông thường. Ngay từ tiêu đề phim, bạn có thể cảm nhận rằng đây không chỉ là thử thách sống của một con người mà còn là cuộc đọ sức sinh tử với số mệnh. Nhân vật chính Phan Oan Di trong vở kịch sử dụng câu chuyện trưởng thành kiên cường của mình để trực tiếp tuyên chiến với số phận. Bạn có cảm thấy ngứa ngáy sau khi nghe điều này không? Hãy cùng xem màn trình diễn này hardcore đến mức nào nhé. Phan Oan Di, nhân vật chính tuyệt đối của câu chuyện, dường như có một số phận cố gắng gây khó khăn cho cô khi cô mẹ ruột bỏ rơi. Cô tưởng mình đã tìm được tia ấm áp nhưng lại một lần nữa bị đẩy xuống vực sâu sau khi mẹ nuôi qua đời và cha nuôi tái hôn. Đây chưa phải là kết thúc, cô thậm chí còn phải gián đoạn việc học do những thay đổi của gia đình và đến Thâm Quyến một mình để kiếm sống. Nhưng cô ấy chỉ tình cờ là một người không chịu chấp nhận số phận của mình. Ở Thâm Quyến, thành phố của cơ hội, ban đầu cô chỉ là một cô gái lao động bình thường nhưng đã làm việc chăm chỉ và kiên trì, bắt đầu từ kinh doanh ngoại thương, thành lập thương hiệu đồ chơi của riêng mình và dần dần vươn tới đỉnh cao. Một số người nói rằng cô ấy là một anh hùng do thời đại tạo ra, nhưng cô ấy nói với chúng tôi bằng hành động của mình rằng cô ấy đã chọn trở thành một anh hùng. Điều thực sự thú vị ở cuộc sống của tôi là nó không còn đưa ra vấn đề triết học sâu sắc về số phận. Trong vở kịch, mỗi lựa chọn mà Phan Oan Di đưa ra đều đặt ra một câu hỏi, số phận nên phó mặc cho số phận hay do chính mình quyết định. Từ bẻ bàn ban đầu đến nắm thế chủ động, cô đã hoàn thành quá trình chuyển hóa vận mệnh do mình quyết định, không do tự nhiên quyết định thông qua sự phấn đấu của chính mình. Trong quá trình này, khán giả không chỉ cảm nhận được sự kiên trì, bền bỉ của cô mà còn được trải nghiệm suy nghĩ của cô về triết lý sống. Đời thực là gì? Làm thế nào để nuôi dưỡng sự tự trọng? Câu chuyện của Phan Oan Di mang đến cho mỗi người bình thường một câu trả lời táo bạo. Nếu lá bài định mệnh không do chính mình điều khiển thì sẽ chỉ là lá bài vô dụng. Sự thành công của một vở kịch phải nhờ vào diễn xuất của tôi. Sự kết hợp giữa Đàm Tùng Vận và Yu Yaowen đơn giản là sự kết hợp tuyệt vời nhất. Đàm Tùng Vận, lần này Phan Oan Di, là một nhân vật bằng xương bằng thịt, có cười có nước mắt. Từ một tân binh ở nơi làm việc đến một nhân viên ưu tú trong công ty, cô đã sử dụng diễn xuất tinh tế của mình để khiến quá trình trưởng thành của nhân vật trở nên chân thực và cảm động. Còn Chu Á Văn thì sao? Hình ảnh nhất quán của anh về một chàng trai cứng rắn đảm nhận vai trò lại Hormone trong vở kịch. Mọi ánh nhìn, mọi cuộc đối thoại đều không thể cưỡng lại được. Và sự hợp tác chặt chẽ giữa biên kịch Kuo Jin-hui và đạo diễn Bai Sang đã khiến bộ phim này giành được một nửa trận chiến về mặt chất lượng. Cả hai đều là người quen cũ trong giới phim truyền hình trong nước, mỗi khi ra tay đều kiên định. Sự hợp tác này sẽ tạo ra tia lửa gì? Không chỉ cốt truyện và diễn viên, cuộc sống của tôi còn nỗ lực sản xuất xuất sắc. Mỗi bộ trang phục trong vở kịch đều liên quan mật thiết đến quá trình trưởng thành của nhân vật. Sự biến đổi của Phan Oan Di từ một cô gái lao động bình thường ở giai đoạn đầu thành một phụ nữ lao động mạnh mẽ ở thị trường vốn ở giai đoạn sau được thể hiện chính xác trong thiết kế trang phục. Cùng với sự cẩn thận của các cảnh quay, bầu không khí của Thâm Quyến nơi cơ hội và thách thức cùng tồn tại được khắc họa một cách sống động, như thể khán giả và các nhân vật có thể cảm nhận được sự căng thẳng của cuộc chiến cuối cùng nhau. Sau khi đọc truyện về cuộc sống của tôi, bạn sẽ thấy rằng đây không chỉ là lịch sử đấu tranh cá nhân của Phan Oan mà còn là lời tri ân đối với vô số phụ nữ bình thường.
chỉ cần dám chiến đấu và dám nghĩ dám làm thì ai cũng có thể tạo nên kỳ tích cho riêng mình. Bộ phim này không chỉ kể câu chuyện về quá trình trưởng thành của phụ nữ mà còn khám phá môi trường xã hội và bối cảnh lịch sử hình thành nên số phận cá nhân. Qua góc nhìn của Phan Oan Di, khán giả có thể cảm nhận được bầu không khí xã hội đổi mới và đầy sức sống kể từ thời kỳ cải cách mở cửa, đồng thời cảm nhận được cách các cá nhân nắm bắt được vị trí của mình trong làn sóng thời đại. Là một bộ phim cổ trang, cuộc sống của tôi đã lồng ghép thành công mối quan hệ giữa cá nhân và thời đại vào cốt truyện, thể hiện sự kiên cường và trí tuệ của người phụ nữ trước nghịch cảnh. Đây không chỉ là tác phẩm điện ảnh, truyền hình mà còn là tài liệu giảng dạy sâu sắc về cuộc sống. Mỗi lựa chọn mà Phan Oan Di đưa ra trong số phận không bao giờ là một câu hỏi trắc nghiệm, mà là một trò chơi đòi hỏi nỗ lực hết mình. Vì vậy, bạn đã sẵn sàng chưa? Một bữa tiệc về số phận và sự đấu tranh sắp bắt đầu. Cuộc sống của tôi không chỉ mang đến cho bạn sự thích thú về mặt thị giác mà còn khiến bạn cảm nhận được sự ấm áp từ câu chuyện đấu tranh trong mùa đông lạnh giá này. Chúng ta hãy cùng chờ xem nữ anh hùng này sẽ viết nên một truyền thuyết tuyệt vời về số phận và sự tự cứu mình như thế nào theo cách riêng của mình. Suy cho cùng, vận mệnh là một trận chiến cam go, nhưng càng sợ kẻ dám đối